Tôn Thiếu Dương vì Trương Chi Thu mà xin nghỉ việc, lại lừa Trương Chi Thu ra gặp mặt. Chi Thu, anh về rồi đây. Chúng ta gặp nhau một lát đi. Tôn Thiếu Dương, chúng ta đã chia tay rồi. Sau này anh đừng gọi điện cho tôi nữa. Chi Thu, anh thực sự rất nhớ em. Anh không biết rốt cuộc em đã nhìn thấy cái gì, nhưng anh đảm bảo anh thực sự không hề làm những chuyện đó. Em cho anh thêm một cơ hội nữa được không? Lần này chúng ta không đi sang bên đó nữa. Anh sẽ tìm một công việc ở đây. Cho dù là chúng ta bắt đầu lại từ đầu có được không? Tôn Thiếu Dương, chúng ta đã chia tay rồi. Bây giờ tôi cũng không muốn quan tâm chuyện anh với người khác có quan hệ gì nữa. Dù sao mẹ tôi cũng không đồng ý cho chúng ta ở bên nhau. Vậy nên cứ thế đi. Chi Thu, em đừng vội cúp máy. Nếu đã em không tha thứ cho anh, vậy lần này anh về muốn trả lại số tiền trước đây anh đã mượn em. Anh không muốn mang tiếng xấu là tiêu tiền của bạn gái. Hơn nữa chúng ta đã chia tay rồi. Anh cũng không muốn nợ nần gì em. Được không, Trương Chi? Thu nghe Tôn Thiếu Dương nói muốn trả lại tiền cho mình. Cô ấy suy nghĩ một chút, cũng chỉ là tiền vé tàu hỏa lúc họ đi cùng nhau thôi mà. Tổng cộng lại chưa đến 500 tệ. Nhưng nghĩ lại tiền của mình tại sao lại không lấy chứ? Vậy anh nói xem gặp nhau ở đâu? Thì cứ ở nơi lần đầu chúng ta gặp nhau đi. Cho em học máy tính đó. 8 giờ tối nay, được. Lúc đó gặp lại nhé. Trương Chi Thu nghĩ chỉ là đi lấy lại tiền thôi. Chuyện này cũng không cần phải nói với mẹ mình, nên đã không kể cho Tống Mạn biết. Mà hiện giờ Tống Mạn cũng không có ở nhà. Mấy ngày nay bà ấy bị chị hai của mình gọi sang đó. Mạn Mạn à, chị bảo em nghe này. Lão Lưu mà hôm qua em gặp ấy, gia đình giàu có lắm. Con trai thì làm việc trong biên chế nhà nước, còn hai cô con gái đều gả cho những ông chủ lớn kinh doanh. Giờ ông ấy cũng mới hơn 60 tuổi, cũng không lớn hơn em mấy tuổi đâu. Nếu em đi theo ông ấy thì đúng là được hưởng phúc rồi. Chị hai, em thấy dạo này chị sống khá sung túc đấy. Chị phát tài ở đâu thế? Không có, chẳng qua là chị vừa bán chiếc Volkswagen CC đời năm 2020. Bán trên Gosi ấy mà, bán được hơn 8 vạn. Cao hơn giá thị trường hơn 1 vạn đấy. Sao lại bán được giá cao thế? Vì chị bán trực tiếp cho cá nhân mà. Cá nhân bán cho cá nhân, không qua trung gian nhiều lần, nên mới bán được giá cao. Người mua cũng tiết kiệm được bộn tiền. Mua bán xe cũ chị khuyên nên dùng Gosi bán trực tiếp. Người bán thì được thêm tiền, người mua thì đỡ tốn kém. Tống Quyên bề ngoài thì cười, nhưng trong lòng lại nghĩ khác hẳn. Con em gái này của mình sao sau khi ly hôn trông lại càng ngày càng trẻ ra thế nhỉ? Lại còn xinh đẹp nữa. Lúc trước định giới thiệu nó cho lão Lưu, để sau này mình đi tìm lão Lưu cũng có cái cớ. Nhưng Tống Mạn bây giờ thế này, lỡ như lão Lưu thực sự để tâm, sau này không còn mặn nồng với mình nữa, cũng không đưa tiền cho mình tiêu nữa, thì biết phải làm sao đây? Tống Mạn nghe lời của chị hai, ánh mắt trở nên lạnh lùng. Chị hai à, em còn có việc. Chuyện lão Lưu lão Vương gì đó của chị, em không có hứng thú đâu. Sau này chị cũng đừng tìm người lung tung cho em nữa. Em không có tâm trí đó. Em sống một mình rất tốt. Mạn Mạn, chị là chị ruột của em mà. Chị lẽ nào lại hại em sao? Em nghe chị đi, gặp người ta một lần xem sao. Chị đảm bảo em sẽ thích. Người đó mạnh hơn Trương Thắng Lợi nhà em nhiều. Vậy em hỏi chị một câu, chị quen người đó ở đâu? Quen khi đánh bài. Thế sao? Vậy chị cũng biết em ghét nhất đàn ông đánh bài. Hút thuốc với uống rượu mà. Ông ấy đánh bài chắc cũng có hút thuốc. Cả hai thứ đó em đều ghét nhất. Em cũng chẳng còn là cô gái trẻ gì nữa, mà còn nhìn xem ngoại hình người ta thế nào. Nên nhị tỷ à, em không ưng đâu. Em khuyên chị nhé, sau này cũng đừng có tụ tập linh tinh với mấy người đó nữa. Chẳng phải ở nhà còn có cháu nội phải chăm sóc sao? Chị rảnh rỗi thì giúp đỡ con trai con dâu chẳng tốt hơn sao? Nhìn em nói kìa, chị chỉ là lúc rảnh rỗi thì đi chơi vài ván thôi. Mạn Mạn à, em nghe lời chị đi. Bây giờ em vẫn còn trẻ, sau này còn mấy chục năm nữa phải sống đấy. Có một người bên cạnh chăm lo sớm tối, để nói chuyện cùng chẳng tốt hơn sao? Hay là để chị hẹn cho hai người một thời gian gặp mặt đi, để chị phải nói bao nhiêu lần nữa đây? Em thực sự không có ý định đó. Em sống một mình rất tốt. Cứ vậy đi, em đi đây. Tống Mạn vốn định mở vài cửa hàng kinh doanh, nhưng nghĩ lại hiện tại trong tay còn hơn 6 triệu tệ. Kinh doanh thì lại hao tâm tổn sức, chỉ bằng mua nhà ở vài thành phố mà giá nhà sẽ tăng mạnh trong tương lai. Nhà, đợi giá tăng rồi bán đi thì chắc chắn hơn nhiều. Thế là ngày hôm sau, cô ấy mua vé tàu đi thẳng đến thủ đô. Nhờ có sự tài trợ của Tống Mạn, Ngô Ngạn bên này cũng thuận lợi mở một cửa hàng. Mẹ và bé, chị dâu, tối nay em có chút việc nên không quá giúp chị được rồi. Được, vậy em đi đi, cũng không có nhiều việc lắm.
Trương Chi Thu vừa đi xuống lầu thì gặp phải mấy tên côn đồ chặn đường. Ái cha đại ca, cô bé này trông xinh đẹp thật đấy, giống hệt như minh tinh vậy, chứ còn gì nữa. Này cô em, hay là đi hát họ uống vài ly với mấy anh em tôi đi. Các người tự đi mà đi, tôi không quen các người. Cùng ăn bữa cơm uống vài ly là quen ngày ấy mà. Có đúng không? Mấy gã đó vừa nói vừa cười lớn ha ha. Trương Chi Thu sợ đến mức mặt tái mét, muốn nhanh chóng thoát khỏi bọn họ để rời khỏi đây. Nhưng mấy người đó vẫn đeo bám chặn đường đi. Tôi bảo này cô em, mấy anh đây thấy cô em xinh đẹp, cô đừng có mà không biết điều nhé. Làm cái gì đấy? Dừng tay hết lại cho tôi. Trương Chi Thu sợ đến phát khiếp. Lúc này cô nghe thấy giọng nói này là Tôn Thiếu Dương. Anh Thiếu Dương, sao bây giờ anh mới tới? Làm em sợ trước khiếp. Tôn Thiếu Dương một mình chống lại 4 người. Sau đó anh ta cư nhiên lao vào đánh nhau với bọn họ. Điều kịch tính là Tôn Thiếu Dương vậy mà lại có thể đánh ngang tay với 4-5 người đó. Dù anh ta cũng bị thương vài chỗ, nhưng vẫn luôn bảo vệ Trương Chi Thu. Coi như thằng nhóc cậu có bản lĩnh, chúng ta đi. Anh Thiếu Dương, anh sao rồi? Có sao không? Chúng ta đi bệnh viện nhé. Xin lỗi Chi Thu, anh đến muộn rồi. Không ngờ ở đây lại có loại người như vậy. Xin nữa thì khiến em bị người ta bắt nạt. Anh Thiếu Dương, anh đừng nói mấy chuyện này nữa. Anh bị thương rồi kìa. Chi Thu, anh nhớ em lắm. Anh không biết lần trước em đã nhìn thấy gì khiến em hiểu lầm anh, nhưng anh thực sự rất nhớ em. Thả lỗi cho anh nhé. Cho anh thêm một cơ hội nữa đi. Nhưng mẹ em không thích anh. Chúng ta không thể ở bên nhau được đâu. Anh kết hôn với mẹ em hay là với em? Cuộc sống là của hai chúng ta mà. Đừng có lúc nào cũng nghe lời mẹ em thế. Để em suy nghĩ thêm đã. Sau đó Tôn Thiếu Dương đưa Trương Chi Thu về căn nhà mà anh ta thuê. Anh tạm thời sống ở đây. Chi Thu, em muốn ăn gì không? Anh đi mua cơm cho em nhé. Lúc ra ngoài em ăn rồi. Anh sống ở đây sao? Anh không về nhà à? Vừa dứt lời, Tôn Thiếu Dương đã đẩy Trương Chi Thu xuống giường. Chi Thu, quãng thời gian xa em, anh thực sự rất nhớ em. Trương Chi Thu muốn đẩy Tôn Thiếu Dương ra, nhưng sức anh ta rất lớn, hoàn toàn không đẩy ra được. Và tối hôm đó, Trương Chi Thu đã hoàn toàn chìm đắm. Tống Mạn mang theo 6 triệu tệ không chọn đầu tư kinh doanh, mà chọn mua nhà ở thủ đô. Vì bà biết kinh doanh thì có rủi ro, còn mua nhà lại là khoản lợi nhuận cao thực tế. Dì Tống, để dì phải đợi lâu rồi. Cháu đã lọc ra những căn nhà có giá trị tốt nhất toàn Bắc Kinh. Dì xem căn 2 phòng ngủ ở phố Tài Chính này, 5.800 tệ 1 mét vuông. Còn ở Hải Điếm Hoàng Trang giá 7.200 tệ 1 mét. Toàn là hàng hiếm đấy ạ. Khoảnh khắc Tống Mạn gật đầu, lại nghe thấy tiếng lòng của Tiểu Chu. Vị khách này trông có vẻ khá sảng khoái. Nếu có thể đẩy đi được củ khoai nóng kia thì tốt rồi. Ông chủ đang ép thanh lý hàng tồn. Căn nhà công vụ 140 mét vuông ở Tam Lý Hà đó, chủ nhà đang gấp rút ra nước ngoài. 4.800 tệ 1 mét vuông mà chẳng ai thèm. Thiết kế căn hộ thì tốt, nhưng không ai biết sau này khu tài chính sẽ mở rộng đến đâu. Tống Mạn tuy không mấy am hiểu về thủ đô, nhưng bà biết một điều, đây là thủ đô mà. Đất quý như vàng, bất kể là ở đâu, sau này giá cả đều sẽ tăng vọt lên trời thôi. Tiểu Chu, ở đây các cháu có căn nhà công vụ nào giá hơi hơn không? Ngân sách của dì có hạn, nên muốn tiêu tiền vào đúng chỗ nhất. Lại đi hỏi về nhà công vụ sao? Chẳng lẽ bà ấy biết gì đó? Không được, ông chủ bảo căn nhà đó phải bán trước cuối tháng, nếu không sẽ bị trừ tiền thưởng. Thử nhắc tới một tiếng xem sao. Dù sao thì chắc gì bà ấy đã ưng. Có thì cũng có một căn, chỉ là vị trí hơi hẻo lánh một chút, ở phía Tam Lý Hà, 140 mét vuông, đơn giá 4.800 tệ. Dẫn dì đi xem thử đi. Nếu dì đã hứng thú như vậy, cháu sẽ dẫn dì đi xem. Rất nhanh hai người đã đến căn nhà ở Tam Lý Hà này. Căn nhà này có kết cấu vuông vắn, lại còn có thêm một cái sân nhỏ. Chỉ là vì chủ nhà đang vội di cư nên mới hạ giá. Nếu như đợi thêm chút nữa, biết đâu có thể bán được giá cao hơn. Tiếc là không ai dám đánh cược cả. Căn nhà này tôi lấy, thanh toán toàn bộ, hôm nay có thể ký hợp đồng luôn. Nhưng tôi có một điều kiện, giúp tôi tìm thêm 2 căn ở Trung Quan Thôn nữa, khống chế ngân sách trong vòng 1,2 triệu tệ. Thực sự là 4.800 tệ 1 mét vuông sao? 140 mét vuông là 670.000 tệ. Bà ấy có bị điên không vậy? Không đúng, số tiền còn lại vẫn có thể mua được 2 căn nhà ở Trung Quan Thôn. Với mức ngân sách này, lẽ nào bà ấy thực sự biết điều gì đó? Sao vậy? Có tâm sự gì à? Không có đâu dì Tống. Đây là lần đầu tiên cháu thấy có người mua nhà như thế này. Cháu bị gì làm cho kinh ngạc rồi? Tống Mạn mỉm cười. Bà không nói gì, nhưng bà biết rõ 20 năm sau, căn nhà công vụ mua với giá 670.000 tệ này sẽ tăng lên hơn 25 triệu tệ. Còn 2 căn hộ 1 phòng ngủ ở Trung Quan Thôn
Gần như mỗi căn cũng đã 1 triệu tệ rồi. Tương lai cũng sẽ tăng gấp 20 lần. Mua nhà xong Tống Mạn cũng không nghỉ ngơi. Bà đi thẳng về cửa hàng của Ngô Ngạn. Mẹ đã về rồi ạ. Con ở đây một mình sao? Chi Thu không có ở đây à? Mẹ, con nói với mẹ này, gần đây con thấy Chi Thu lạ lắm. Nghĩa là sao? Là hình như em ấy đang yêu rồi. Cô út mỗi lần cầm điện thoại nhắn tin cho ai đó là lại cười tủm tỉm. Rõ ràng là đang yêu đương rồi. Con cũng đâu còn là con gái nhỏ nữa. Chẳng lẽ lại không nhận ra sao? Vậy sao? Yêu thì yêu thôi. Con bé cũng 23 tuổi rồi. Nhưng mà Ngạn Ngạn này, bụng con bây giờ cũng đã lớn rồi. Ngày nào cũng để con ở cửa hàng một mình mẹ không yên tâm. Hay là tuyển thêm người đến trong tiệm đi. Con cũng sẽ được thong thả hơn một chút. Ngày nào cũng phải quét dọn vệ sinh rồi sắp xếp đồ đạc nữa. Vậy nghe lời mẹ đi. Sở dĩ Trương Chi Thu không dám đối mặt với Tống Mạn là vì cô ta biết Tống Mạn sẽ nghe thấy những suy nghĩ trong lòng mình. Chi Thu, sao bây giờ em đã về rồi? Mẹ em về rồi. Em không dám ở lại cửa hàng. Em sợ mẹ em nhìn ra điều gì đó. Không đến mức đó chứ. Mắt mẹ em tinh tường vậy sao? Em nói này, anh không tìm việc gì làm à? Anh cứ ở không thế này mãi mà không đi kiếm tiền thì đến lúc đó mẹ em vẫn sẽ không đồng ý chuyện của hai đứa mình đâu. Chuyện này em không cần lo. Anh chẳng phải cũng mới về được mấy ngày thôi sao? Qua vài ngày nữa anh sẽ đi tìm việc. Nhưng mà lương ở chỗ mình không được lý tưởng cho lắm. Đi làm ở nhà máy trong đó, mỗi tháng nỗ lực một chút cũng kiếm được 3.000. Em cũng biết vậy. Nhưng không đi làm thì phải làm sao? Chẳng lẽ anh định ngày nào cũng nằm ươn ở nhà? Hay là chúng ta quay lại tỉnh Quảng đi? Ở bên đó tùy tiện vào đại một xưởng nào cũng kiếm được nhiều tiền hơn ở đây. Đợi chúng ta kiếm tiền vài năm, mua một căn nhà ở đó, sống ở đó luôn có được không? Đến lúc đó bế con về gặp mẹ em, chắc chắn mẹ em sẽ không nói thêm được gì nữa. Những lời này của Tôn Thiếu Dương đều là do bố mẹ hắn dạy. Mẹ hắn nói loại phụ nữ này một khi đã có con thì cả người sẽ thuộc về con thôi. Đến lúc đó ngay cả tiền xính lẻ cũng chẳng cần đưa. Cho nên hôm đó Tôn Thiếu Dương mới nghĩ ra cách bỏ ra một ít tiền tìm mấy tên côn đồ đến hù dọa Trương Chi Thu. Rồi mình lại xuất hiện diễn kịch anh hùng cứu mỹ nhân. Lại đi bên đó sao? Em đừng nghĩ nhiều nữa. Người xinh đẹp nhiều như thế. Nếu em sợ thì em đừng làm việc ở văn phòng nữa. Chúng ta cùng vào xưởng làm ở dây chuyền sản xuất. Nhưng em không thích công việc đó. Phải nghĩ cách khiến Trương Chi Thu giao thẻ ngân hàng cho mình giữ mới được. Tôn Thiếu Dương nhân lúc Trương Chi Thu đi về, bản thân liền vội vàng chạy về nhà. Đưa cho con ít tiền. Con sẽ mua vé xe cùng Chi Thu đi làm thuê ở miền Nam. Tiền gì mà tiền. Con đi biển biệt cả nửa năm trời cũng chẳng gửi đồng nào về cho mẹ. Tiền tự con kiếm được đâu rồi? Mẹ còn muốn con cưới vợ nữa không? Trong tay con cũng có ít tiền. Nhưng đến đó con phải thuê nhà, ăn uống các thứ không cần tiền sao? Lần này sang đó vào xưởng mới, phải hơn 1 tháng sau mới có lương. Lúc đầu con không đối tốt với cô ấy một chút. Cô ấy có chịu nghe lời con không? Nghĩa là sao? Không phải con nói đã chia tay với Trương Chi Thu rồi à? Hừ, mẹ đoán xem. Được lắm, thằng nhóc này mới về bao lâu chứ? Mà đã dỗ được Trương Chi Thu quay lại rồi. Hừ, cũng không xem con là ai. Chỉ với chút đau óc đó của Chi Thu, chẳng phải bị con xoay như trong chóng sao? Ngủ với nhau chưa? Đương nhiên rồi. Mẹ cứ đợi bế cháu nội đi. Hành động nhanh đấy. Nhưng mà con trai, con giỏi thật đó. Bây giờ chỉ cần đợi Trương Chi Thu mang thai, lúc đó chúng ta sẽ trực tiếp tìm mẹ nó nói chuyện kết hôn. Con sợ bà ta không gả con gái cho con sao? Lần trước đi ăn là mẹ tức nổ đom đóm mắt. Trương Chi Thu, mẹ nó rõ ràng là coi thường nhà chúng ta. Bây giờ con gái bà ta đã là người của con trai mẹ rồi. Sau này để xem bà ta còn làm gì được nữa. Chuyện này để sau hãy nói. Sau này khi con đưa Chi Thu về, mẹ cũng phải diễn kịch một chút. Người chưa cưới về nhà thì mẹ đừng có làm hỏng chuyện. Lần này dỗ cô ấy cũng tốn mấy trăm tệ đấy. Đó là chắc chắn rồi. Con yên tâm đi. Lúc chiều tối, Trương Chi Thu đang trò chuyện cùng Tôn Thiếu Dương. Đột nhiên có tiếng gõ cửa phòng. Giờ này rồi, ai còn đến chứ? Kết quả là vừa mở cửa ra, Tống Mạn lại đứng ở ngoài cửa. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Trương Chi Thu và Tôn Thiếu Dương đang ở bên nhau, cứ tưởng là đã tính toán kín kẽ khi Trọng Sinh trở về. Nhưng Tống Mạn cũng không phải hạng vừa. Chi Thu, mẹ thực sự quá thất vọng về con. Chi Thu chẳng phải nói là không nói cho mẹ cô ấy sao? Sao bà ấy lại đến đây rồi? Nhưng đến thì đã sao chứ? Dù sao thì Chi Thu bây giờ cũng là người của mình rồi. Bây giờ vé tàu mình cũng mua rồi. Ngày mai mình sẽ đưa Chi Thu rời khỏi đây. Mẹ, sao mẹ lại đánh con? Chi Thu, con lớn ngần này rồi. Đây là lần đầu tiên mẹ đánh con. Mẹ đánh con không phải vì con ở bên cạnh tên họ Tôn kia, mà là vì con đã lừa dối mẹ. Mẹ, con xin lỗi. Dì à, dì bớt giận đi. Tất cả là lỗi của cháu.
Dì đừng trách Chi Thu. Chi Thu à, những chuyện khác mẹ không muốn nói nữa. Nếu con còn nhận người mẹ này, thì hôm nay hãy theo mẹ về. Chi Thu à, em không thể theo mẹ về được đâu. Ngày mai chúng ta phải đi rồi. Lần này em mà về, mẹ em chắc chắn sẽ không cho em ra ngoài nữa. Mẹ đừng giận. Tôn Thiếu Dương đối xử với con rất tốt. Lần trước anh ấy còn cứu con nữa. Mẹ cứ tưởng hai đứa đã chia tay rồi. Chẳng phải cậu đã tay trong tay với người phụ nữ khác rồi sao? Chẳng phải đã qua lại với người phụ nữ khác rồi à? Tại sao còn bám lấy Chi Thu làm gì? Dì ơi, lần trước là Chi Thu nhìn lầm thôi. Hoàn toàn không có chuyện đó đâu. Chi Thu hiểu lầm cháu thôi. Cháu thực sự không có. Công nhân trong nhà máy của cháu đều mặc đồ giống nhau. Cô ấy nhìn nhầm người khác thành cháu đấy. Vậy sao? Thế nếu Chi Thu gả cho cậu, sau này hai đứa sẽ ở đâu? Dì ơi, dì đồng ý chuyện kết hôn của chúng cháu rồi sao? Đừng vội mừng. Tôi hỏi lại lần nữa, sau này hai đứa sẽ ở đâu? Nhà cậu có nhà ở thành phố, hay là có nhà ở quê? Dù thế nào cũng phải có một nơi để ở chứ. Chẳng lẽ cậu định thuê cái phòng nhỏ xíu này cho con gái tôi ở? Hả? Dì à? Cháu thực sự không biết bố mẹ cháu định cho cháu ở đâu. Họ cũng chưa từng nhắc đến việc này. Không biết thì mau gọi điện thoại mà hỏi đi. Dạ cháu chờ, dì chờ một chút. Để cháu gọi điện hỏi một chút ạ. Sao tín hiệu lại kém thế nhỉ? Thay cái mới đi. Đắt lắm chứ bộ. Hơn nữa cái cũ này bỏ đi thì tiếc quá. Cưới rồi thì ở đâu mà chẳng được. Dù là thuê căn nhà nhỏ thì cũng vẫn ở được thôi. Hơn nữa nhà dì giàu như thế, mua cho Chi Thu một căn nhà không phải là xong rồi sao? Chi Thu bảo là dì đã hứa mua nhà cho cô ấy mà. Thiếu Dương à, dì cũng không phải là người không hiểu chuyện. Cậu muốn cưới Chi Thu, dì không yêu cầu cậu phải đưa bao nhiêu sính lễ, nhưng ít nhất cũng phải có một chỗ ở chứ. Tất nhiên là nhà dì có chuẩn bị nhà cho Chi Thu. Nhưng cậu có mặt mũi nào mà dọn đến đó ở không? Cậu là đàn ông mà. Những lời Tống Mạn nói khiến Tôn Thiếu Dương cảm thấy vô cùng xấu hổ. Bị mẹ vợ tương lai nói những lời như thế, làm sao mà không thấy ngượng cho được. Tuy nhiên cũng có một cách. Dì có thể chuẩn bị nhà cho con gái dì, thậm chí là cả xe hơi. Nhưng dì có điều kiện. Tống Mạn nhìn bộ dạng lụy tình của con gái. Chuyện đã đến nước này rồi, biết đâu vài tháng nữa cái bụng lại to lên. Nếu chuyện này mà truyền ra ngoài, thì cái mặt già của bà biết giấu vào đâu đây? Điều kiện gì à? Nhà cậu có em trai em gái đúng không? Dạ có, cho nên sau này bố mẹ cậu chắc cũng sẽ cho một đứa con ra ở riêng chứ. Vậy cậu hãy về hỏi bố mẹ cậu xem, cho cậu ra ở riêng liệu có được không? Sau này nếu cậu kết hôn, dì hy vọng cậu và Chi Thu sẽ ra ở riêng, sống tách biệt với bố mẹ cậu. Chuyện xính lễ gì đó gì đều dễ nói chuyện thôi. Nhưng con cái sinh ra phải theo họ của chúng ta. Bố mẹ cậu không được đến ở chung với hai đứa. Chuyện đó sao có thể chứ? Nếu cháu ở nhà to, mẹ cháu chắc chắn sẽ dọn vào ngay lập tức. Đừng nói tới bố mẹ cháu, có khi cả mấy đứa em cháu cũng kéo sang luôn. Nhưng sau khi đồng ý rồi mới có thể mua nổi nhà chứ. Cứ đồng ý trước rồi tính sau. Trước tiên cứ làm theo lời mẹ vợ nói. Sau này quan hệ dần dần tốt lên, dỗ dành Chi Thu một chút là có thể đón cả bố mẹ và em trai em gái qua rồi. Đúng, cứ làm như vậy đi. Dì à, cháu đồng ý với dì. Cháu đừng vội đồng ý nhanh như vậy. Về nhà bàn bạc kỹ với bố mẹ cháu đi. Hơn nữa căn nhà này không phải của Chi Thu, dì chỉ cho các cháu ở nhờ thôi. Dì à, cháu biết rồi. Cháu sẽ bàn bạc kỹ với bố mẹ cháu. Nói xong, mẹ Tống lái xe đưa Trương Chi Thu về nhà. Chi Thu à, đây là lần cuối cùng mẹ giúp con đấy. Sau này nếu con chia tay hay ly hôn, con đừng có quay về tìm mẹ. Mẹ cũng từng này tuổi rồi, không còn sức mà dây dưa với các con đâu. Mẹ con phải tận hưởng cuộc sống nữa. Mẹ, lần này mẹ thực sự giận rồi sao? Mẹ nói nhiều hơn nữa cũng vô ích. Có những chuyện con phải tự mình trải qua thì mới hiểu được. Cho dù cuộc sống sau này thế nào đi nữa, nhất định phải bảo vệ tốt tài sản của mình. Mẹ Tống cũng chẳng còn cách nào khác. Chuyện đã đến nước này, chỉ có thể tạm thời như vậy thôi. Sáng sớm ngày hôm sau, Tôn Thiếu Dương bắt xe về nhà để kể cho bố mẹ mình nghe chuyện này. Con nói thật sao? Mẹ vợ tương lai của con đồng ý rồi à? Mẹ đã bảo rồi mà, con trai mẹ đẹp trai thế này, chẳng phải sẽ làm con gái bà ta mê mẩn sao? Đúng là đồng ý rồi ạ. Con nói là sẽ cho bọn con nhà để ở. Con nói thật chứ? Mẹ vợ con đã chuẩn bị sẵn cả nhà luôn rồi à? Thật là giàu có quá đi. Chuyện này thật sự tốt quá rồi. Nhưng bà ấy có một điều kiện. Tôn Thiếu Dương hơi ngại ngùng khi mở lời. Anh ta sợ nói ra điều này bố mẹ sẽ mắng mình bất hiếu. Cái gì vậy? Con mau nói đi chứ. Chính là sau khi kết hôn con cái phải theo họ bên nhà ngoại. Chúng ta phải ra ở riêng, không thể sống cùng mọi người được. Tất nhiên rồi, lễ Tết bọn con đương nhiên sẽ đến thăm bố mẹ.
Nhưng ý của mẹ vợ con là bình thường phải ở riêng. Triệu Kiến Quốc vừa nghe thấy vậy, trong lòng cũng không mấy vui vẻ. Đây chẳng phải là rõ ràng coi thường nhà ông sao? Bỗng chốc cảm thấy không có thiện cảm với cô con dâu sắp về nhà này. Thế cô ấy có nói đòi bao nhiêu tiền sính lễ không? Sính lễ chắc là không đòi quá nhiều đâu, nhưng chỉ là muốn bố mẹ biết điều kiện này thôi. Tôn Kiến Quốc cuối cùng cảm thấy vẫn là do mình không có bản lĩnh. Bây giờ lo cho con trai kết hôn mà ngay cả 2 vạn ông cũng không lấy ra được, khiến ông không thể ngẩng đầu lên nổi trước mặt thông gia. Nghĩ đến việc kết hôn bây giờ, sính lễ cơ bản đều từ 2 vạn đến 5 vạn tệ. Nhà mình còn góp lại, vay mượn thêm chút nữa chuẩn bị cho con 5 vạn sính lễ vậy. Tôi bảo này ông nó, nhà mình lấy đâu ra tiền chứ? Ông cứ nói khơi khơi như vậy mà biến ra tiền được chắc? Cứ cho là đưa sính lễ rồi đi. Người ta cũng chẳng cho mình đến căn nhà mới đó ở đâu. Bà xem bà nói kia, quy tắc là chất chứa người là sống mà. Cứ để con kết hôn trước đã. Đợi sau khi con kết hôn, qua vài năm nữa, mối quan hệ của bố mẹ và Chi Thu tốt lên rồi, lúc đó bọn con có con cái thì cứ đến nhà con, chăm cháu là có thể trực tiếp dọn qua ở luôn còn gì. Đúng, vẫn là con trai mẹ giỏi nhất. Đều nghe theo con trai hết. Nhưng mà sính lễ này nhà mình thật sự không lo nổi đâu. Sính lễ này nhất định phải có. Người ta đã cho nhà để ở rồi. Mẹ muốn con trai mẹ đi tay không đến đó sao? Như vậy khác gì đi ở rể đâu. Mất mặt làm bố ạ. Tình cảnh của con bây giờ cũng chẳng khác gì ở rể rồi. Câu nói này vừa thốt ra khiến Triệu Kiến Quốc chỉ muốn chớt quách cho xong. Bản thân không nỡ ăn không nỡ mặc, cuối cùng con trai vẫn phải đi ở rể. Sau khi bọn họ bàn bạc xong, Tôn Thiếu Dương liền đi đến nhà Tống Mạn. Chuyện thảo luận với bố mẹ cậu thế nào rồi? Đều nghe theo ý của dì ạ. Nhà cháu còn có thể có ý kiến gì nữa à? Chỉ là thấy có lỗi với Chi Thu quá. Điều kiện gia đình cháu của Thực hơi kém. Nhưng bố cháu nói rồi, vẫn sẽ lấy ra 5 vạn tệ để làm sính lễ. 5 vạn này là tiền đi mượn hay là nhà cậu tự tiết kiệm được? Dì không muốn con cái mình nhận sính lễ của nhà cậu, rồi sau này lại phải đi trả cái khoản nợ này đâu. Thế thì chẳng phải thành ra tự bỏ tiền túi để gả mình đi sao? Cậu thấy nói thế có nghe được không? Dì ơi, sau khi kết hôn cháu nhất định sẽ nỗ lực kiếm tiền. Tiền lương của cháu đều sẽ giao cho Chi Thu quản lý. Thiếu Dương à, dì cũng không phải là đang ép cậu. Sau khi hai đứa kết hôn, nếu dì nghe thấy Chi Thu phải chịu uất ức gì thì đừng trách dì không nhắc nhở trước đấy. Dì cứ yên tâm ạ. Cháu chắc chắn sẽ đối xử tốt với Chi Thu. Mục đích của mình cũng chỉ là nhà và xe thôi. Tống Mạn xem chừng cũng khá ghê gớm đấy. Nếu không thì cũng chẳng giàu có như vậy. Mình cứ nên thành thật một chút đi.